Wow! I'm crazy! Dippity-doo! There's something you don't see every day. No. Huh. Well, you don't see that every day. Get down to the ground! What are you doing? Parental. Hey, you! Come on, buddy. Let's go. Mommy. Huh? Mommy. That's disgusting. Oh, pretty please! Oh, baby. Wow. I'm gonna pump you full of lead. Hello. Oh, come on! Yes, sir. Kick a leg. Let's get a move on. I don't know. I mean, I was gonna get the toy over there. But... I got another one. I'm gonna pump you full of lead. Silly boy. Hurry up! Hey! Come on! Go, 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 go! Hi-ya! Hi-ya! Good gravy. Ready, go! Hey, you! You okay? Hey! Eat this, you bastard! What? You're doing it in my swamp. Hey, you! Help me! Help me! Perfect. Good gravy.
Murphy. Yes, sir. I'm gonna pump you full of lead. Come on. Zippity-doo. Hello? Honey. Whoa. Hey, what happened? Wow. Love that. Oh, baby. Come on. I've got it. Yay! Damn away! Hey, you! Hey! Eat this, you bastard! Oh, man. Hey, you! What? Hey, you! What are you doing? Tsunami! Oh, pretty please! This is bullshit. No, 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 no. Hey, you! Hey, you! Are you ready? Watch it with that thing. Hurry up. Go, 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 go! No. Oh, no. Oh, God.
Ok. Hồi nãy tôi đi qua cánh cửa này, xong qua cánh cửa kia, xong ông đi vòng lại ở đây, không thoát ra được. Tôi sẽ giúp cô. Sao anh không giống người nhảy vậy? Đuổi theo nó tao. Alo, nhện đỏ chính là kien. Cậu bị hâm à? Tớ với nhện cam ở đây từ sáng với nhện đỏ. Nhện đỏ có đi đâu đâu? Sao biến thành người nhện rồi? Mama liền giúp tới nhá. Ok. Cảnh sát bị biến thành nhện rồi. Cái gì? Sao lại có thể thế được? Thôi, chúng ta đi đến đấy xem sao. Rồi. Ta vào bên trong rồi. Nhện đỏ, trên vai cậu có nhện. Hey, you. Tôi ở đây. Chuyện này là sao? Killer người nhện là sao? Tôi nhìn thấy nhện đỏ, biết cảnh sát thấy có nhện khổng lồ. Không thể có chuyện đó được. Cả ngày nay tôi ở cùng nhện xanh và nhện cam. Không còn thời gian để tranh cãi nữa. Chúng ta phải đi tìm cảnh sát thôi. Ta phải chỉ thành 4 hướng. Chia tay đi. Oh, man. Cảnh sát, cô ở đâu? Rộng rồi, chúng ta tìm cô xuể. Nhện khổng lồ. Tài đâu rồi? Bắn mẹ laser! Làm giờ của đây thôi. Đi. Trò chơi mới chỉ bắt đầu thôi. Hello. Go. I've got it! Một hai một hai một hai một hai một hai. Đứng lại đứng.
Ngửa tay trái lên, thẳng trước ngực, đằng sau đánh mạnh ra, giữ nguyên động tác như vậy, được chưa? Kỹ được. What are you doing? Nhìn đó, sao lại dễ dàng như vậy được? Con lên sao? Chưa thấy killer chết dễ dàng như thế này bao giờ. Chắc chẳng có vấn đề gì ở đây rồi. Cái gì vậy? Cái gì đây? Chạy đâu mọi người? Chạy thôi. Nào đi về lấy súng, tiêu diệt con quái vật thôi. Người để tôi vào kho lấy súng. Trong kho chỉ còn 2 cái súng và 1 con dao thôi. Tất cả súng nó đều bảo trì hết rồi. Lấy đi, không có thời gian đâu. Cầm lên, đi thôi. Cái sạc đi thôi, có gì dùng đấy. What? Mọi người, chia ra. Tại sao lại nhiều quái vật như thế này? Gần mãi thế này không ổn. Ta phải cần tìm sự hỗ trợ. Xoay. Tấn công. Di chuyển nào.
Come on! Tội phạm ở đây là giảm rất nhiều các cậu. Chúng mình có nhiều thời gian giải trí này. Hey, you! Như các bạn đã thấy, hiện nay đang có rất nhiều zombie đang lộng hành, chúng ở khắp mọi nơi. Oh my god! Chúng nó lại phạm tôi rồi! Không rồi, chúng ta phải đến hiện trường thôi. Over here! Chúng ta đến muộn rồi, chúng đã tạo ra quá nhiều zombie. Chưa muộn đâu, chúng ta vẫn còn cơ hội đấy. Cầm súng chiến đấu thôi. Vào trong thôi. Go, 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 go! Đen đen, cảnh sát, hướng lại, nhớ cao, theo tôi. What the hell is going on? Nhân đó, kia chính là con quái vật ở trong tivi. Chúng ta phải hạ được con này. Không ổn rồi, nó là bọc thép. Nhân đỏ, dừng lại! Đã bắn vào người đó không sao đâu! Nhân đỏ, để tôi! Lên cao. Nhân đỏ, tránh ra! Kilo, lại. Mày đã bị bắt kia. Đi đâu, đầu hàng đi. Để tao xem mày toán cái gì. Come on! I'm gonna pump you
full of lead. Đi ăn. Uống bia, đi ba, đi quậy. What are you doing? Uống bia, đi ba, đi quậy. Oh yeah. Tôi mua gà, tôi mua cá, tôi mua thịt, tôi mua trứng, tôi mua pizza. No more. I've got it! Good. That's good. Ngài cho gọi tôi ạ. Đây là I'm gonna pump you full of lead. Okay. Tao, ngươi sẽ đọc được suy nghĩ của người khác, dùng lợi thế đó để tiêu diệt bọn siêu anh hùng của tao. vâng, thưa ngài. Come on! Yes, sir. Em bao giờ đến trường vậy? Mình sẽ còn bạn ạ. Thế có làm bữa chia tay không? Có chứ, chắc chắn rồi, mình sẽ làm bữa chia tay thật xinh xóa luôn. Tối mai ở đâu đấy? Tối mai ở nhà hàng. Nhà hàng nào địa chỉ đi? Nhà hàng Vút Vút. Mình chưa? Có tặng á. Tao sẽ tặng món quà chia tay cho chúng mày ngay bây giờ. Kìa! Mọi người nói đi! Tấn công đệ đâu ạ? Để tôi killer! Xuống hết đạn rồi. Dùng cái này rồi hai tay nói cho nhanh. Né đi! Bình tĩnh, không thể để hắn phát hiện được. Bình tĩnh, không thể để hắn phát hiện được. Come on! Tất cả chúng mày bỏ súng xuống! Nó đang không chú ý, hành động thôi. What? Tao đọc được hết suy nghĩ của chúng mày đấy. Đừng có mà lươn lẹo. Vậy cơ à? Đến bây giờ tao đang suy nghĩ gì? Dọa trẻ con à? Chắc tao tin. Dọa trẻ con à? Chắc tao tin. Sao lại có chuyện đấy được? Tại sao mày đọc được suy nghĩ của tao? I got an idea. I've got it! Làm đi ra. Ở nhà hàng. Tôi đi ăn. Uống bia, đi ba, đi quậy. Oh yeah. Hey, you! Tôi đi ăn. Uống bia, đi ba, đi quậy. What are you doing? Uống bia, đi ba, đi quậy. Oh yeah. Tôi mua gà, tôi mua cá, tôi mua thịt, tôi mua trứng, tôi mua pizza. Thành công rồi. Tôi thành công rồi. Dậy đi nha đỏ. Cố gắng lên nha đỏ. Đi thôi, tao cần thử nghiệm thêm loại thuốc này.